นี่นะบินบินเลยบินđi làm với chị nhỉ? Đi không? Đi, đi về dưới đi. Đi đi, đi đi. Đi đi.
chợ nhá. Nha. Ở nhà ngoan nhá, ở nhà trong nhà đi chợ nhá. Nghe chưa? Nghe chưa? Ở nhà nhá. Ở nhà đi, ở im đi. Đâu, em làm à? Không, có dám đâu. Lắm mình chia này. Con làm 2 cái này. Cái con này. Đánh cho bây giờ. Lấy một cái để ra 2 mà ăn thử đi. Cứ lấy một cái để ra. Đấy ủng hộ. Lấy nhiều không ạ? Mình gì tim lấy đây mà tim rồi có 2 tay nó chưa miếng chuối cho nó mềm ra đúng không? Nhà mình chuối chắc từ 9 chắc từ đấy. Ấy thế này 40.000 20.000 để tí mà 50 nhé. 10.000 không phải cái nhặt nó. Là cái nó bền thôi về cháu mà ăn được. Cháu được. Nó này đem lên luôn rồi. Đấy, mua em ăn thôi. Bà mua đây. Bà sáng về mình mua cái này rồi. Vâng. Hôm nào ăn chim thì giảm một thể lâu cái gì mà lâu 2 mua đi bà về để đắp. Hai cái ăn ăn. Cũng buồn khổ. Bà mua bánh chuối đi bà, ngon lắm bà. Ngon mà. Mua nhiều rồi. Không đưa đâu này. Ngon nhạt rồi.
Đâu cái đồ ở đây. Đây cái đồ ở đây. Đấy, đúng rồi. Được bao nhiêu ạ? Vâng. 30.000 thì là được 6 cái ạ. 10.000 3 cái. 4 này. 5 này. 6 này. Được chưa? Bánh ngon lắm. Bánh ngon. Ngon. Đâu đi bên kia lại trả chứ. Thì cảm ơn nhá. Có này đây này. Đây cười cùng lắm này. Hai cái con Phúc. Lấy một đây ạ. Lấy một đây ạ. Yên rồi. Cảm ơn nhá. Cô về trước nhá. Thế là hết rồi con gì? Đừng có khách mua à. Bán cho mấy nghìn bánh nào. Vâng ạ. Chị lấy nhiều không ạ? Mấy cái được. Lấy mấy cái hả? 3 cái. 3 cái. Mấy nghìn nhỉ? 5.000 ạ. Bao tiền cái váy? Dạ. Chợ bán 5.000 một cái cô ạ. 3.000 một cái. Không, chợ bán 5.000 một chiếc. Lấy 3 cái. 3 cái. Còn một cái thì cháu cho nốt cô này. Cháu cho cô nhé. Anh ơi, em gửi cái shop đấy cho chị ấy nhá.